Kính mời khách hàng cùng đến với gian hàng của Kingwoodmac để trải nghiệm những công nghệ, những sản phẩm đang trưng bày tại đây. Thì triển lãm sẽ bắt đầu từ ngày 6 tới ngày 9 tháng 8, có nghĩa là bây giờ mình sẽ còn hơn 2 ngày nữa để trải nghiệm những sản phẩm thực tế và công nghệ nhất tại năm 2025.